Video test máy cắt nhôm hai đầu MC99 lưỡi 500. Thế hệ mới nhất năm 2021. Cắt bản thủy lực lên đến 28 phân. Bản phào đặt nằm lên đến 17 phân. Hàng cao cấp nhất hiện nay. Thế hệ mới năm 2021. MC99 lưỡi 500. Quay đa góc 45 90 135. Cắt nhôm không bao giờ bị vấp. Video kỹ thuật test cho anh em xem. Hệ thống điện cao cấp LDC. Còn đét luôn. Đèn báo, ổn định nguồn, LDC, hệ thống điện cao cấp nhất hiện nay. Áp, chống đảo pha, đầy đủ hết. Anh em mua máy liên hệ kho Macom. Cơ sở Phan Trọng Tuệ, thành phố Hà Nội. Cơ sở 2 là thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Cơ sở 3 quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.